Hello mọi người. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người tái chế lại một cái hộp bút cũ. Hộp đựng bút cũ của mình thì đã hỏng rồi, cho nên mình giữ lại một số những cái miếng bìa cứng để mình thay đổi, tái chế lại thành một cái hộp đựng mới để treo tường và để được nhiều thứ hơn như thư này, rồi giấy nhắc nhở, thậm chí là móc cho chìa khóa luôn. Hãy chuẩn bị như trong hình. Mọi người có thể có những cái ảnh khác nhau, rồi kích thước khác nhau, không quan trọng là cái cách chúng ta làm. Và tuyệt đối có hai cái lúc nào cũng phải có, đó là keo sữa và súng bắn keo nóng. Đầu tiên là chúng ta tạo khung cho ảnh. Ảnh thì tùy theo kích thước mà mọi người chọn. Như ở đây thì ảnh của mình là như vậy. Lấy một cái tấm bìa cứng, chúng ta để ảnh lên và cái mặt đằng sau của cái hộp đựng đó để tạo thành một cái khuôn như ở trên video mình làm. Chúng ta dùng dao dọc giấy để cắt, nhưng mà quan trọng là ở dưới phải lót một cái tấm. Thì ở ngoài họ bán cái bảng để cắt bằng cao su, nó sẽ không tạo thành những cái vết nứt, vết gãy, thì mọi người nên mua cái đó. Chúng ta dùng dao dọc giấy để cắt cái lỗ tròn này. Cái này có tác dụng là để sau khi hoàn thành sản phẩm là mình có thể treo lên trên tường. Bây giờ chúng ta sẽ ghép những cái mặt bên với cả mặt hai bên thành, hai bên sườn lại với nhau. Thì mình đã chỉnh sửa, đã dùng dao dọc giấy để cắt những cái phần thừa để cho nó vào với nhau. Thì ở dưới chúng ta có một miếng lót, và sau đó là dùng keo nóng để gắn 4 cái thành lại với nhau. Đối với những cái góc mà nối với nhau thì mọi người cho thêm keo vào để cho nó chắc. Hoặc là chúng ta có thể dùng cách là cắt những cái mẩu vải hoặc là mẩu giấy nhỏ để dán hai cái thành lại với nhau. Mọi người nhìn ở trong video của mình rất là dễ hiểu. Trong cái quá trình mà chúng ta cắt hoặc là dán thì nhiều khi nó không được, những cái đầu nó không được khít với nhau, hoặc là nhiều khi nó thừa, nó thiếu, nhưng mà các bạn đừng có lo, chúng ta sửa được rất là dễ. Chúng ta thiếu ở đâu thì chúng ta thêm vào, rồi sau khi hoàn thiện mình sơn lên màu acrylic thì là nó phủ kín được hết những cái lỗi đó. Đây, sau khi ghép thì nhìn sơ sơ là nó được một cái hộp như vậy. Chúng ta ghép hết những cái thành phần vào với nhau. Cuối cùng là đến phần khung ảnh. Mình thì hay uống trà sữa, cho nên là những cái mình giữ lại những cái ống hút giấy này rất là tiện lợi, dùng được làm rất nhiều việc. Chúng ta đo thành 3 cái mẩu ống hút giấy bằng nhau, cắt và lấy những cái miếng giấy hình tròn để bịt kín cái đầu ống hút giấy lại. Mấy cái mẩu ống hút giấy này thì sau khi sơn nó sẽ tạo thành những cái móc chìa khóa. Mọi người nhìn ở trong video của mình rất là dễ hiểu. Khi mà mọi người dùng dao dọc giấy lúc đầu có thể chưa quen, nhưng về sau quen thì chúng ta sẽ biết cách tỉ lực để cắt được những cái giấy cứng hơn, bìa cứng hơn mà đi đường thẳng, chứ nó không có bị hỏng. Mình muốn hướng dẫn mọi người tái chế rác thải, tái chế những đồ bỏ đi trong nhà thành những vận dụng có ích. Nhiều khi có thể làm đồ lưu niệm tặng cho bạn bè, người thân.
nhà thì đều có những đồ bỏ đi khác nhau, những cái đồ cũ khác nhau, cho nên chúng ta sẽ tái chế ra được những vật dụng khác nhau, không ai giống ai cả, rất là thú vị. Cái khung bằng bìa sau khi mà mình đã cắt ra thì trước khi dán lên trên cái tấm bìa mặt ở dưới thì mọi người lót những cái miếng nhỏ nhỏ, 4 cái miếng nhỏ nhỏ ở góc trong hình. Với cái tác dụng là gì? Là để khi mà gắn xong thì chúng ta có thể nhét ảnh vào. Sau khi làm xong thì chúng ta tô màu. Những cái phần thừa hoặc là thiếu thì sau khi tô màu là nó sẽ che phủ được hết, cho nên là mọi người không phải lo. Ai mà theo dõi kênh của mình đó thì thấy là hơn 30 mấy cái video này, số tiền mà mình bỏ ra để làm những cái vật dụng tái chế này nó rất là ít, chỉ khoảng 200.000 đến 300.000 mà mình làm được 30 mấy cái video lại, đồ lại cũng vui nữa. Cho nên mọi người hãy thử đi, làm đồ này rất thú vị. Mọi người có thể trang trí này, sơn màu này theo sở thích của mọi người. Mình chỉ hướng dẫn mọi người cái cách để có thể làm đồ, còn lại các sản phẩm của chúng ta sẽ chắc chắn là khác nhau. Chỗ này chúng ta gắn bằng keo nóng, tại vì cái phần này nó hơi nặng. Và khi mà gắn khung ảnh vào thì dùng cái vít. Ở đây mình chọn màu đen cho nó cùng tông màu, để vít hai bên lại cho nó chắc. Cái vòng đen đen này mình sẽ gắn vào bên trong để có tác dụng là khi mà mình cắm bút vào thì nó sẽ không bị đổ lung tung. Ở đây mình có một chút cái cây xanh nhựa nhựa này thừa từ lúc nào đó thì mình sẽ cho vào đây cho nó đẹp. Đây, bây giờ mình bỏ ảnh vào. Cái ảnh này là ảnh hồi nhỏ của mình. Sản phẩm của chúng ta hôm nay đã hoàn thành. Để được rất nhiều đồ mà lại tiện, không mất chút tiền nào luôn. Nếu ở trong nhà mọi người mà có những cái đồ gì đó lặt vặt mà chưa có ý tưởng gì thì mọi người cũng có thể hỏi mình có thể tư vấn cho mọi người. Mọi người ủng hộ kênh, và nếu có gì thắc mắc hay muốn trao đổi thì mọi người email cho mình hoặc là chat ở trên Facebook. Xin cảm ơn mọi người đã theo dõi kênh của mình. Hẹn gặp lại lần sau nha. Bye bye.